nước biển tầm 1.500 mét so với mực nước biển đấy các bác. Sao lâu đây đường rất chi là dốc luôn. Bây giờ chạy về chỗ chúng tôi thì mất tầm 30 phút các bác. Đấy, trên này là ve kêu rất nhiều. Xe yên dốc. Xe này yên rất dốc đấy. Đây là đỉnh đèo Hải Vân các bác. Đây là đỉnh đèo đây. Đấy, đỉnh đèo Hải Vân đây các bác. Đây rất chi là đẹp. ôi anh thôi đồ quá Các bác ơi. chạm phá lịch sư Được ngay chết rửa hay có giáo hay có áp ra đi từ cái đằng này rồi. Cái đấy chứa rượu. Có giáo đẹp hơn bữa sáu về thùng cái cho nhỏ trong mắt đó. Chỗ đấy chấp trên màng đẹp đi. Chấp trên màng hắn chấp kiểu hắn mo đẹp với các kiểu cọ sáng. Không chắc mà mình tự bài vòng làm bài của mày cả. đó là ba cặp ba Ở bài đấy mặt băng nó đấy rồng luôn, một dài dài rồi hoặc là một bài rào đã được có bài băng nhỏ nhỏ. hôm qua ai chụp Cái chầu bòn đi phượt đấy. Bài đấy có thứ mà rạp rồi. Chỗ nào người biết là rạp không? Trong cái vỏ vô có chậm. Cầm sật sật mà như kiểu là biết rồi, mấy là chai nước nhỏ cái rưỡi rưỡi không lại chai nước có đứa ta rưỡi thì nữa thế đấy anh không thể là lại không nhậu cái mà hành thành chuyển đến xe cho chính bên ngoài nhậu cái vừa quá trong tối các bạn. Bỏ bố nọc tức bè ra tức mạnh mới chậm. Bữa đó lên nó đường nữa này bên đó rồi nguyên đường nó mới có cài được khỏe hơn thì ví dụ cái kèm cồi đó trong lúc đường ra lúc ăn để ăn lên nó có video đang khỏe hả? Đang khỏe Đang khỏe của mắt người nó khỏe đó là hình ảnh cảnh không của mắt người mắt mấy anh biết của mình nhá các cảnh không biết lấy luôn không có hai mắt với nhau nói chuyện bố nào mà kia lắm nhạc đấy mắt đi nhạc tí về nào nữa rồi bọn nó về đầu nặng nữa. Còn là có độ cao thanh ba nhé lệnh hay nhóm qua xe không đấy
bảo cũng mất cao nào lên tiến độ không tin đấy nữa. Bảo là tại em nữa không? Còn lấy chơi mở bán ngắt tàn đi chơi mở bán. Bịch lửa đang hoang ấy, thích đọt chùi nó đọt luôn như giờ dạo bịch lửa giấy thế đấy nó có giáo này ta gọt lấy cái ruột chưa hậu nó lại cái vỏ ta đốt vỏ cốt gió nó lặng Cái lan cái cây dày nó đầu quá quá. Có cái rạc bo đá nó thả ấy nó không phải người luôn thì bo đá trên từ bay mà nha đến tao đến bạn nên từ bay hẹp quay luôn quán bo đá quán nhé cho ăn mũi nó từ bay bọc ra ăn nào nhà ông cho bo ăn mũi làm ăn mỏi ăn quen chắc là nhà không có ăn nó đi tìm một tính ở nhà là có ngay luôn con mà ăn mũi vậy ở nhà là mình trồng trọt nhiều họ trên bản là thả đến rừng có chí ăn ở nhà thì mẹ thả cho anh ăn khoái ăn nữa ăn lọ ăn nấu lấy lá thông thôi không có gì nó phải tới nó ngủ ở nhà mất bon đến bạn như ở nhà thịt mẹ thả rồi bắt sáng làm tí mới ăn bắt luôn để thả đây biết không vậy vậy là trên bản ít nhà nó nói về nhận biết ví dụ một bản thì có mấy nhà là để ra vay để ở nhà con nhà khảo nó bị kẹt đến thầy bo nhà ai mà kiểu từ sẽ kéo cái đàn vay rồi tung nó bo trong tung cây rồi mà từ bên tùng do bên dẫn do thả trú cái bo ấy trú để cho anh từ kéo vay được căn ngay nó quen đa này bon kệ đi 2 ngày thôi về có ăn mỏi đâu vậy đó bo nó thích ăn mỏi mà mình cho ăn thì dù từ tâm 5 giờ chiều 4-5 giờ chiều là giờ nó ăn vay xem mỏi ăn vay ăn mỏi quen học đàn đương của em là video đàn đương của em là video đã bạn đã bay ha đầu 8 phút luôn này cái